Xin chào mọi người. Hôm nay mình tiếp tục làm bài review về chai Gucci Beauty Black này cho nữ nha. Chai nước hoa này cho nữ. Ok, đây là cái chai giả mà mình mới mua trên mạng để review cho các bạn. Đây là hai cái chai. Đây chai thật nha. Rồi bạn nhìn sơ qua bên ngoài xíu nha. Đây, hai chai còn siêu hết nha các bạn. Hai chai mới tinh luôn. Rồi ok, mình sẽ review nhanh cho các bạn thôi. Đây chai giả này có cái tem gì trên đây mà không biết. Ok, để mình bóc siêu chai này ra. Mấy chai này trên mạng nó bán rẻ lắm, 200 mấy 300 ngàn giờ. Những cái chai này á, thì giá chai thật là giá có giá đó. Cho dù bạn câu like câu view hay lấy tương tác thì bán cũng không có giá nữa. Một chai trên 1 triệu mà các bạn bán với giá mấy trăm ngàn thì cũng nghĩ là không có cái câu like câu view nào mà có giá đó cho như các bạn. Đợi mình xíu nữa mình ok. Đây xong. Đây là hai chai nước hoa Gucci Beauty Black dành cho nữ nha. Đó, hai chai thật và giả, mới đặt thật giả kế bên thôi là nhìn nó thấy sự khác biệt liền các bạn. Đó thì cái chai này đây, chai thật đây, chai giả đây. Đó, để mình review qua. Nếu mà các bạn chưa thấy chai thật á, nó hình dạng như thế nào á thì các bạn sẽ cũng không phân biệt được, cũng không biết được khi các bạn cầm chai này là chai giả đâu. Đó, khi mà chai thật chai giả đặt kế bên nhau thấy chất lượng nó khác liền, thấy không? Nhìn thấy chai này nó đẹp hơn, smooth hơn. Đó, rõ ràng. Còn chai giả nè, làm rất là sơ sài. Đó, mình review về bên ngoài trước nha. Còn cái hộp bên ngoài á, thì mình cảm giác nó rất là giống nhau nên mình không có review về cái hộp bên ngoài, mình review về bên trong. Bên ngoài á, thì cái người bán hàng giả hay nói bạn check cái mã code á, thì cái mã code đó cũng không có ý nghĩa gì đâu. Cái chai thật check cũng ra và chai giả check vẫn ra nha, nên đừng có xem bề ngoài mà đánh giá là chai thật giả như các bạn. Đó, cái bề ngoài các bạn cũng phải cầm một chai thật chai giả lên thì các bạn mới nhìn ra được, chứ cái hộp bên ngoài nó in á thì nó in sao cũng được, nó sẽ có một số điểm khác nhưng mà nó khó nhận dạng lắm. Nên nhưng mà các bạn nhìn cái chai nè, cầm cái chai lên là dễ nhận dạng nhất. Đó, thấy không? Cầm cái chai lên các bạn thấy nè, đây là chai thật nè, thấy không? Bóng mịn, lớp sơn mượt đây. Đó, rất là đẹp. Rồi ok, mình review nha. Cái chai này thì cũng dễ nhận dạng lắm. Nhìn sơ qua các bạn nhận dạng được liền, nên mình không có nói nhiều về cái chai này nữa, nó nhanh lắm. Đây, thứ nhất là cái nắp nè, đó, cái nắp này, cái chai thật á thì họ làm rất là sát, đóng mở nha. Đó, đóng mở sát gọn gàng đẹp. Đó, đóng mở. Còn cái chai giả nè, cái nắp chữ chi mình thấy nó không có được sát nè, nó bị hở một khúc luôn, phải không? Đó, nhìn rất là xấu. Đây, để thử mình đóng mở nha. Đây, thêm một cái trường hợp cái chai giả mà cái nắp á nó rất là chặt. Cái trường hợp chai giả này nắp nó chặt, mình mở ra rất là khó, cảm giác khó chịu lắm. Mình mới bóc siêu một chai này mới tinh luôn, mới mua về luôn, mà khi mở một chai nước hoa chưa xịt giọt nào nữa mà mở cái nắp đó thì mình thấy khó chịu rồi, chặt quá. Đây giờ đó, đây mở nó ra rồi đây. Đó, cái nắp rất là chặt các bạn. Đó, cái giá này
đẩy vào cũng rất là mạnh, và mở ra cũng rất là khó đó, cảm giác khó chịu lắm. Đây còn chai thật của mình nè, đó chưa, mở ra rất là nhẹ nhàng, đóng vào rất là nhẹ nhàng, cầm rất là chắc. Nhẹ nhàng không có nghĩa là nó lỏng nha các bạn. Đó, chai người ta nè, đó bên trong nè, để mình review bên trong cái nắp nè, nó có cái gì bên trong đó, thấy chưa? Các bạn nhìn thấy hai cái chất liệu nhựa nó khác nhau hoàn toàn, thấy không? Đây là cái nắp của chai thật nè, chất liệu nhìn rất là đẹp đó. Còn chai giả nữa bạn, chai giả nè, nó làm nè, chất liệu nè, nhìn rất là xấu đó. Lớp sơn nhìn cũng không có được đen mượt nữa. Xì. Ok đó, đây là cái nắp nha, nắp xấu. Đây còn hai cái ống xịt đây, cái ống xịt bên đây nhìn rất là đẹp. Đây ống xịt đây nè, nó bị lõm vào trong tí xíu, nói chung là nhìn nó xấu lắm. Mở cái nắp ra là mình thấy không hài lòng rồi, chưa nói đến những cái điểm khác. Mới mở cái nắp ra là mình thấy chai nó dởm rồi, không cần xét tới những cái điểm khác nữa. Đây soi tới cái ống bên trong đây, cái ống nước hoa này đó. Mình thường hay chỉ các bạn soi thật giả qua cái ống xịt bên trong á, nó đục nữa không, ống đục nữa không đó. Bạn nhìn cái ống bên đây nè, nó trong màu trắng trong, thấy chưa? Nhìn đây nhìn đây đó, cái ống nó tuy nó nhìn nó giống nhau, nhưng mà này một cái là trắng mà nó trắng trong. Nhiều chai nước hoa á, cái màu nó tối xíu á, là bạn nhìn không thấy cái ống luôn á. Đây cái ống ở đây nè, chưa? Các bạn cứ nhìn nhiều á, các bạn nhìn nhiều qua nhiều chai là bạn sẽ để ý là thấy biết ngay. Mình thì hay review nước hoa thật giả nên mình nhìn vào cái ống nước hoa là mình biết liền đó. Khi mới mở cái nắp chai ra thôi là mình đã biết rồi đó. Thì chai này nó chỉ có bao nhiêu đó thôi các bạn. Đây đít bên dưới thì nó dán những cái thông số gì nè, nói chung nó dán những cái thông số cũng như cái mã code gì đó. Thì bên đây nó cũng dán thôi, nhưng mà nó là đây rồi đó. Chai này nó cũng không có nhiều điểm để nói, chai này nè, bề ngoài thì nó cũng đơn giản nữa. Đây thì mình tóm gọn lại cho các bạn về cái chai này nha. Thì cái chai này á, các bạn nhìn bên ngoài cho mình trước nha. Về cái nắp là nó phải sát, đây nó phải sát như nè, đó nó phải khít sát như nè. Còn cái chai mà nó không sát cái này nè, đó là cái chai dởm rồi. Cái thứ hai á là cái nắp á, cái nắp bạn mở ra nó phải nhẹ nhàng, nó nhẹ nhàng chứ không có nó cứng, nó không quá cứng mà cũng không quá lỏng nữa nha các bạn. Nè chai này nhìn nó cứng ngắt à, đây là cái chất liệu của cái nắp này á, nó dởm lắm. Này chai này đó, đây là điểm thứ hai, là chất liệu nó tốt nha các bạn. Điểm thứ ba là cái ống bên trong nè, cái ống bên trong nè, đó cái ống bên trong có cái trong nha. Đó là 3 điểm chính mà mình muốn các bạn nhận dạng qua cái chai nước hoa này, Gucci Black dành cho nữ nha. Rồi bài review mình kết thúc tại đây nha. Các bạn thấy hữu ích thì share cho bạn bè và người thân cùng tham khảo nha. Nhớ like và subscribe kênh nước hoa review giúp mình nha. Rồi chào các bạn.